Xin chào các bạn. Trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một viên pin 9V. Vỏ của nó được tạo nên từ ống nhựa PVC. Nó được tạo hình giống với viên pin 9V mà các bạn vẫn hay nhìn thấy. Để biết cách tạo ra nó như thế nào, hãy xem hết video này nhé.
Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Thấy hay thì hãy để lại cho mình một like, một đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo từ mình nhé.